Xin chào tất cả mọi người, ngày hôm nay mình sẽ làm một clip về quay tướng. Và hôm nay rảnh rỗi nên mình có hai nick, mình sẽ làm cho mọi người cùng xem luôn. Trước tiên mình sẽ dọn qua cái kho một xíu. Và chắc chắn rằng hôm nay chắc ai cũng nhận quà đăng nhập hàng ngày rồi. Thì riêng mình, mọi người không biết thế nào nhưng mình được hẳn 3 cái chìa khóa vàng. Khá là trông chờ vào nó. Và nick này của mình có một số tướng cũng khá là mới. Và ở đây mình có 4253 ngọc. Mấy ngày hôm nay thì sự kiện đài nước trở lại với một cái sự kiện đặc biệt. Nhưng mà rất tiếc nick chính của mình không có cái thẻ là 10 kỹ năng nào cả. Trong cái đó nick phụ là nick nào cũng có hết. Nói chung như đợt này quay tướng thì 4k này mình chỉ cần 2 con là được. Mình được con độc giác này. Những cái tướng bắt đầu bằng tím thì mờ ảo lắm. Thôi xong. Mình chỉ cần đúng 2 tướng thôi nhưng mà vẫn xùi sụt. Được đúng con độc giác, quả mở màn thôi. Và giờ mình sẽ vào một nick nữa. Nói chung quay không được cái tướng nào nó cũng cú lắm. Ở nick này mình có 3700. Và nick này cũng có một số tướng. Theo như mình nghĩ tướng ít ra không phải là xui xẻo gì đâu, chắc là do tỷ lệ của game nó càng ngày nó càng cải thiện về cái vấn đề ra tướng. Mà nói chung cũng may mắn nữa. Và nick này cũng vậy, mình chỉ ước được 2 con tím thôi. Đây, đã có một con thần tình yêu. Và bây giờ tới con thứ hai. Sao khốn nạn này nhỉ?